chào các bạn. Hôm nay thì tôi sẽ hệ thống lại 44 âm trong tiếng Anh mà chúng ta đã từng học. Và cho phép tôi thì được sử dụng cái bảng này. Và mỗi âm thì tôi sẽ lấy ví dụ 3 từ. Thứ nhất, ví dụ như ở đây là âm I. Ví dụ như là rip, bin, ship. Âm thứ hai là âm I. Miệng của miệng của chúng ta giống như là âm như chúng ta đang cười. I. Ví dụ như là shift, please, sleep. Cặp thứ hai là âm U. Gồm có foot, should and good. Tiếp là âm U. Xin lỗi, âm U. Root, recruit and flute. Up, cut, bath. R. Ví dụ như là class, star, bar, yard. R. Ví dụ là clouds, bus, house. Ví dụ như là enjoy, buy, and style. Tiếp, âm đây là âm Với âm này ví dụ như là ago, conjunction, together, today. Ví dụ là bird, first, skirt. Một số từ ví dụ thông dụng như bed, gate, rate. Name, rang, sang. Nguyên âm đôi ví dụ như là âm ear, ví dụ như là ear and beer. Tiếp theo là âm ua, ví dụ như là tour, vua, sure. Ai, như là high, my, beside. I, ví dụ như là buy, enjoy, toy. Với âm này là bear, Claire, fair. How, about, round, loud. Eight, place, and break. O, circle. Tiếp theo, consonant. Bật ra ghi âm gió, hai môi khép vào nhau và bật ra giống như âm gió. Ví dụ như là push, put, and paint. Tough, tame, took, take. Watch, catch, rage. Car, cook, and kick. Fist, foot, face. Thank.
Dar, spend, need. J, young, joke, jam, joke, g, good, gate, and give, van, venture, and with, the, then, this, that, you, jib, and man, mate, and meet, noon, evening, and neck, ring, sing, sang, song, hate, and have, live, look, and lang, lung, trade, rib, and pearl, when, which, what. Và cuối cùng là âm you, your, and you, your, and yeah, you, your, adventure. Cảm ơn các bạn, chắc là mình phải ôn lại bài thôi.